Cô bé nhặt được một quả trứng chim và lén mang về nhà để ấp. Không ngờ quả trứng ngày càng lớn, cuối cùng lại nở ra một con chim kỳ dị trông giống cô bé. Tác phẩm của Vũ Ca luôn là hàng chất lượng cao. Hôm nay mang đến một bộ phim khoa học viễn tưởng kinh dị, với đầy ẩn ý khiến người xem rợn gáy. Nhân vật chính của chúng ta là một cô bé 12 tuổi, sống trong một gia đình 4 người hạnh phúc. Một ngày nọ, một con quạ bay vào nhà qua cửa sổ, không chỉ làm vỡ đèn chùm mà còn đập nát lọ hoa. Cả gia đình cùng nhau ra sức bắt con quạ. Cuối cùng cô bé dùng chăn bắt được nó. Mẹ cô bé lấy con quạ từ tay cô, không thương tiếc, mà vặn gãy cổ con quạ, tiến nó về thế giới bên kia. Cô bé rất ngạc nhiên, cô liên tiếp cho xác con quạ vào thùng phân hữu cơ, nhưng khi cô rời đi, con quạ lại cử động. Tiểu Mỹ là hàng xóm mới của cô bé, cô ấy có một con chó cưng. Cô bé muốn vuốt ve con chó nhưng con chó lại cắn cô. Tối hôm đó, cô bé nghe thấy tiếng chim kêu, nên đã đứng dậy kiểm tra thùng phân. Con quạ đã biến mất. Cô lần theo tiếng chim tới khu rừng, tìm thấy con quạ đang hấp hối. Cô dùng đá đập nát con quạ, kết thúc sinh mạng của nó. Khi đó, cô bé phát hiện ra gần đó có một quả trứng chim và lén mang quả trứng về nhà. Trong buổi tập thể dục dụng cụ, cô bé luôn thất bại khi tiếp đất. Huấn luyện viên nói rằng nếu không tập được thì cô sẽ không thể tham gia thi đấu. Bạn học của cô rủ cô đi chơi sau giờ học, nhưng cô bé từ chối vì phải tập chạy. Nhìn bóng dáng bạn bè dần xa, cô lại cảm thấy rất cô đơn. Về đến nhà, cô thấy mẹ đang tán tỉnh anh thợ sửa chữa tên tai lạc. Mẹ thẳng thắn nói với con gái rằng đôi khi người lớn cần những người bạn như vậy, rồi đưa cho cô một chiếc váy đẹp và bảo cô giữ bí mật. Chỉ trong vài ngày, quả trứng chim đã lớn lên rất nhiều. Cô bé tiếp tục tập thể dục dụng cụ, nhưng vẫn thất bại khi tiếp đất. Tiểu Mỹ chuyển vào trường thể thao của cô bé. Cô ấy rất thành thạo và tiếp đất không mắc lỗi nào. Huấn luyện viên không ngớt lời khen ngợi cô bé hàng xóm. Mẹ của cô bé cảm thấy mất cân bằng. Bà yêu cầu con gái tập luyện không ngừng, mặc kệ tay con gái đã phồng rộp và chảy máu, cho đến khi cô bé gắng gượng đứng vững mới dừng lại. Cuối cùng, quả trứng đã trở thành một quả trứng khổng lồ. Cô bé nhẹ nhàng vuốt ve quả trứng và quyết định sẽ chăm sóc nó thật tốt. Khi biết mẹ mình đang hẹn hò với thợ sửa chữa, cô bé ôm quả trứng và khóc. Chú chim nhỏ dường như cảm nhận được nỗi buồn của cô và ngay lập tức phá vỏ để chui ra, khiến cô bé sợ hãi trốn vào tủ quần áo. Không ngờ chú chim còn tiến đến trước tủ, nghe thấy tiếng bước chân bên ngoài, nó liền phá vỡ cửa sổ và bay ra ngoài. Nửa đêm, chú chim còn bay về, cánh của nó bị mảnh kính làm bị thương và ra hiệu cho cô bé giúp nó gấp ra mảnh kính. Chú chim cảm kích nắm tay cô bé và đặt lên đầu nó để cô bé vuốt ve. Nhưng con chim quá bẩn, cô bé đưa nó vào phòng tắm để tắm rửa, và cả hai cùng chơi đùa dưới nước khiến cậu em trai mắc tiểu đến mức phải vẽ bản đồ trên sàn. Đêm đó, tiếng chó sủa khiến cô bé khó ngủ, và chú chim con đang nằm dưới gầm giường bỗng bay ra ngoài, một cách lặng lẽ, giết chết con chó của Tiểu Mỹ và mang xác chó đặt bên gối của cô bé. Cô bé sợ hãi đến mức nôn mửa, nhưng chú chim con lại thích thú ăn chỗ nôn đó. Sáng hôm sau, cô bé chôn xác chú chó trong vườn, nhưng em trai nhìn thấy, Tiểu Mỹ nhờ cô bé dán thông báo tìm chó mất tích. Cô bé cảm thấy áy náy, nhưng không nói gì. Khi em trai thấy mẹ mua quà cho chị, cậu tức giận đào xác chó lên từ vườn và nói rằng chị gái đã làm việc đó. Khi mẹ không tin, cậu bé đẩy cô bé ngã xuống đất, khiến chú chim con cảm nhận được và chuẩn bị trả thù em trai. Ngay lúc đó, cơn động kinh của cô bé bùng phát. Mẹ nghe theo lời con trai, vào phòng cô bé kiểm tra, nhưng dưới giường chỉ có tấm chăn. Bà mở tủ quần áo, chú chim con đang núp trên đầu bà, nhưng bà chỉ để ý đến chiếc váy bị rách do chú chim làm hỏng để chú chim ăn. Cô bé nhai thức ăn trong miệng rồi nhả ra đút cho nó. Dần dần, chú chim mọc tóc giống người và học nói. Nó nói với cô bé rằng nó tên Tiểu Ái. Cô bé sợ Tiểu Ái lạnh nên mặc váy cho nó và trải chuốt cho nó. Tiểu Mỹ giỏi thể dục dụng cụ hơn hẳn cô bé, khiến cô bé có chút ganh tị. Tiểu Ái tìm gặp Tiểu Mỹ đang đi về một mình và định ra tay với cô ấy. Cô bé cảm nhận được điều đó và yêu cầu mẹ lập tức quay lại cứu Tiểu Mỹ, nhưng mẹ lại cho rằng cô đang gây rối. Tiểu Mỹ cảm thấy cô bé cảm thấy có người đang theo dõi mình, quay lại thì thấy một sinh vật kỳ lạ mặc váy đứng trước mặt, khiến cô bé hét lên sợ hãi. Đồng thời, cô bé lại lên cơn động kinh. Mẹ cô nghĩ rằng con gái bị căng thẳng trước khi thi đấu và đề nghị đưa cô đến nhà người yêu là Taylor để nghỉ cuối tuần. Cô bé trở về phòng và phát hiện một cái mỏ chim của Tiểu Ái đã thoái hóa. Trong bữa sáng mẹ giục cô ăn nhanh để cùng đến nhà Taylor. Cô bé có chút ngượng ngùng, còn bố thì nói, mẹ con ở với loại người đó, không cần bận tâm, đừng làm bố xấu hổ. Taylor rất thân thiện, nhà anh còn có một em bé. Cô bé nhìn mẹ, ôm em bé và nghi ngờ rằng em bé là con của mẹ, cho đến khi biết vợ của Taylor qua đời khi sinh để lại đứa bé, cô mới thở phào nhẹ nhõm. Tiểu Mỹ phải nhập viện, khuôn mặt bị khâu nhiều mũi và mất cánh tay trái. Cô bé đến thăm Tiểu Mỹ, khi cô ấy bừng tỉnh dậy, nắm chặt tay cô bé khiến cô sợ hãi bỏ chạy khỏi phòng bệnh. Cô bé tự tát mình trước mặt Tiểu Ái, nhưng Tiểu Ái giữ tay cô lại và ôm cô vào lòng. Tiểu Ái càng lớn càng giống cô bé, nhưng ánh mắt
lại rất trống rỗng. Cô bé tập lộn ngửa trên bãi đất, nhưng luôn thất bại. Taylor nhận ra cô không thực sự thích thể dục dụng cụ, chỉ vì muốn mẹ vui nên cố gắng tập luyện. Anh làm một cú lộn ngửa thất bại để trêu cô bé cười. Đột nhiên có tiếng chim kêu trong phòng, cô bé giả vờ muốn thay đồ và quay về phòng, thì ra là Tiểu Ái đang đói. Cô bé nuốt thức ăn cho chim, rồi nhả ra để đút cho nó ăn. Taylor lo lắng rằng cô bé có chuyện, dù cô bé cố gắng chặn cửa, Taylor vẫn đẩy cửa vào được. Taylor thấy Tiểu Ái, trông giống hệt cô bé, đang bỏ dưới sàn ăn, rất kinh ngạc. Khi thấy Tiểu Ái định lao tới, cô bé vội đóng cửa lại nhưng vô tình kẹp vào tay của Taylor. Cô bé hối lỗi, thu dọn đồ và nói lời tạm biệt với Taylor. Nhưng Taylor đã tha thứ cho cô. Trước trận thi đấu, mẹ bắt cô bé tập luyện trên bãi cỏ. Bất chợt em bé khóc. Sự dịu dàng của mẹ dành cho em bé khiến cô bé lại cảm thấy ghen tị. Lúc đó, cô bé phát hiện Tiểu Ái đứng bên cửa sổ, cảm thấy có chuyện không ổn và muốn mang em bé theo đến địa điểm thi đấu, nhưng mẹ cô từ chối. Khi vào sân thi đấu, mẹ cô bắt đầu phát sóng trực tiếp. Cô bé thì luôn lo lắng cho sự an toàn của em bé. Đến lượt cô bé thi đấu, cô cảm nhận Tiểu Ái cầm rìu đi tới chỗ giường của em bé. Để ngăn chặn Tiểu Ái, cô bé cố tình buông tay và ngã khỏi xà đơn. Đồng thời, rìu rơi khỏi tay Tiểu Ái, cả Tiểu Ái và cổ tay của cô bé đều bị thương. Taylor nghe tiếng động bước vào phòng, thấy Tiểu Ái nhảy qua cửa sổ và nhìn thấy rìu trên sàn. Anh vô cùng sợ hãi, cô bé cũng phải dừng thi đấu vì cổ tay bị thương. Taylor thấy cô bé trở về, thét lên yêu cầu mẹ con cô rời đi. Mẹ cô bối rối, tranh cãi kịch liệt với Taylor, giận dữ kéo hành lý về xe. Cô bé muốn an ủi mẹ, nhưng mẹ lại mất kiểm soát, đập trán vào vô lăng và hét lên. Mẹ chỉ muốn con làm mẹ vui, mẹ đã muốn con cưỡi ngựa. Tiểu Ái tìm đến cô bé mắng Tiểu Ái không được làm hại ai nữa, rồi đau lòng đẩy cô ra khỏi cửa sổ. Tiểu Ái gầm lên giận dữ. Cha cô nhìn thấy Tiểu Ái trong vườn, nghĩ rằng đó là cô và đi theo cô về phòng. Mẹ cô nghĩ cô trốn trong tủ quần áo, kéo cô ra và chải mái tóc rối tung, nhưng bất ngờ kéo cả một mảng da đầu. Tiểu Ái nổi giận, cắm móng vuốt vào lưng của mẹ. Nữ chính nghe tiếng chạy đến, kéo Tiểu Ái ra. Lúc này, mẹ ngạc nhiên, sao lại có hai cô con gái? Khi Tiểu Ái lại tấn công mẹ, nữ chính lớn tiếng mắng, mau đi đi, mẹ không cần con nữa. Tiểu Ái đau đớn rên rỉ, miệng đang mở rộng, bước ra khỏi phòng. Nữ chính cảm thấy rất ân hận, dù sao chính cô đã ấp nở Tiểu Ái, cô giờ chỉ muốn Tiểu Ái rời xa mẹ. Đưa cho nữ chính một con dao găm, muốn cô cùng bà giết trừ Tiểu Ái, nhưng Tiểu Ái lại nhanh chóng tấn công mẹ từ phía sau. Mẹ chớp lấy cơ hội, đâm dao vào đùi của Tiểu Ái. Nữ chính cảm thấy đau ở đùi, nhìn Tiểu Ái đau đớn, trong lòng tràn ngập sự thương xót. Khi mẹ lại tấn công Tiểu Ái, nữ chính bước lên, chắn trước mặt Tiểu Ái và con dao găm đâm vào trái tim của nữ chính. Mẹ sợ hãi gào khóc, nữ chính ngã xuống, máu từ miệng chảy vào miệng của Tiểu Ái. Sau khi uống máu của nữ chính, Tiểu Ái hồi phục diện mạo một cách kinh ngạc. Đồng tử cũng trở nên như người bình thường. Nó đứng dậy và gọi mẹ. Búp bê ác ra mắt năm 2022, được thực hiện bởi nữ đạo diễn trẻ người Phần Lan Hanna Böckholm, cùng với đội ngũ hiệu ứng đặc biệt từng được đề cử giải Oscar. Phim là một bộ phim khoa học viễn tưởng kinh dị, chủ yếu nói về giáo dục gia đình và sự trưởng thành tâm lý của trẻ. Mở đầu, phim mang đến cho khán giả một hình ảnh gia đình đầm ấm hạnh phúc. Nhưng sự hạnh phúc quá mức thường không thực tế. Mẹ là người rất thích khoe khoang, và điều ưa thích nhất của bà là khoe hạnh phúc trên mạng. Nhưng thực tế bà lại không hài lòng với cuộc sống hiện tại. Thời trẻ bà là một vận động viên thể dục quốc gia, sau đó vì chấn thương nên phải từ bỏ sự nghiệp thể dục. Vì thế bà muốn con gái hoàn thành giấc mơ thể dục dang dở của mình, mà không quan tâm con gái có thích thể dục hay không. Nữ chính là người nhân hậu, tuy không thích thể dục, nhưng vẫn nỗ lực hết sức để làm mẹ tự hào. Tuy nhiên, trong thể thao không phải chỉ có nỗ lực là đủ. Năng khiếu cũng rất quan trọng. Nữ chính chịu áp lực của trứng chim là nơi duy nhất cô có thể gửi gắm hy vọng. Là người duy nhất cô có thể tâm sự. Trong phim Em trai, vì ghen tuông với mẹ nên luôn đối địch với chị gái. Bố là một người nhu nhược, không có tiếng nói trong gia đình. Biết vợ ngoại tình nhưng cũng cam chịu và thậm chí chấp nhận. Chính gia đình méo mó này đã tạo cơ hội cho con chim quái vật. Đáng chú ý, kết thúc mở của bộ phim đầy tính châm biếm.
Con chim quái vật sau khi uống máu của nữ chính, hoàn toàn biến thành hình dáng của nữ chính, không biết mẹ có thể chấp nhận một người con gái như vậy không? Có lẽ con chim đó có thể thay mẹ thực hiện giấc mơ thể dục, nhưng bà có cảm thấy hạnh phúc vì điều đó không? Được rồi, câu chuyện hôm nay đến đây thôi. Nếu thích video, đừng quên nhấn giữ nút thích để ủng hộ, giúp Yuk có thêm động lực để tiếp tục nhé.